Stoicism, sống tỉnh thức và rèn luyện kỷ luật trong thế giới bất định. Cách triết lý khắc kỷ giúp bạn làm chủ phản ứng, nâng cao nhận thức và xây dựng ý chí vững vàng mỗi ngày. Stoicism không phải là con đường dễ dàng để theo đuổi. Có rất nhiều nguyên tắc cần ghi nhớ và thực hành trong cuộc sống. Điều quan trọng nhất trước tiên là bạn phải nhận thức rõ những gì đang diễn ra xung quanh mình. Bởi triết lý Stoic tập trung vào cách chúng ta phản ứng với những sự kiện xảy ra trong thế giới này. Những điều xảy ra không quan trọng vì chúng nằm ngoài tầm kiểm soát của ta. Điều quan trọng là cách ta đối mặt và xử lý chúng ra sao. Để làm được điều đó một cách hiệu quả, ta cần tỉnh táo và nhận biết rõ phản ứng của mình. Ta phải biết cách đứng giữa kích thích và phản ứng, không để bản thân bị cuốn theo những cảm xúc bộc phát mà lùi lại một bước, nhìn nhận mọi việc một cách khách quan. Stoicism dạy ta không phản ứng một cách vội vàng trước những điều xảy đến. Ta cần nhận ra những ấn tượng đầu tiên trong tâm trí để biết rằng mình có quyền lựa chọn cách phản ứng. Khi đã nhận diện được những phản ứng tự động ấy, ta có thể kiểm tra lại và quyết định có nên theo chúng hay không. Hãy nhớ rằng, nhận thức là bước đầu tiên để thay đổi bản thân một cách nghiêm túc. Nếu bạn không nhận ra điều gì đang sai trong cuộc sống, làm sao có thể sửa chữa? Nếu bạn không biết mình đang tức giận, làm sao có thể ngăn chặn cơn giận trong tương lai? Ý thức được sai lầm là bước đầu tiên để cứu rỗi. Seneca từng nói, bạn phải bắt gặp chính mình khi mắc lỗi thì mới có thể sửa chữa. Stoicism yêu cầu ta luôn tỉnh táo với từng hành động của mình trong từng khoảnh khắc. Ý tưởng về đức hạnh thể hiện con người tốt nhất của ta trong từng phút giây, dựa trên khả năng hiện diện và nhận biết rõ ràng. Nếu không tỉnh táo, làm sao ta có thể chọn được hành động đúng đắn nhất? Những suy nghĩ và hành động mà ta tự nguyện làm chính là điều duy nhất nằm trong tầm kiểm soát. Và chúng chỉ tồn tại trong khoảnh khắc hiện tại. Ta không thể chọn hành động khi đang mải mê suy nghĩ về quá khứ hay mơ mộng về tương lai. Vì vậy, hãy tập trung hoàn toàn vào hiện tại, không để quá khứ hay tương lai làm phân tâm. Khi đó, ta mới có thể đối mặt đúng với thử thách đang gặp, chấp nhận nó như nó vốn có và chọn cách phản ứng phù hợp với giá trị của mình. Nói tóm lại, hãy luôn ý thức từng bước đi của mình. Như đã nói, hãy quan sát bản thân như một con chim ưng, mang sự tập trung và chú ý như khi bạn đang đi chân trần trên kính vỡ. Sự quan sát liên tục và tập trung này là chìa khóa để thực hành Stoicism hiệu quả. Đừng lo nếu bạn nghĩ mình không phải người có ý thức cao. Bạn vẫn có thể thực hành hầu hết các bài tập dưới đây. Thậm chí nhiều bài tập sẽ giúp bạn nâng cao sự tỉnh thức. Việc nuôi dưỡng nhận thức chính là một phần của Stoicism. Bạn sẽ ngày càng giỏi hơn trong việc lùi lại khỏi những xung động, phân tích và đặt câu hỏi về chúng, rồi chọn cách phản ứng thông minh nhất. Tăng cường sức mạnh ý chí. Thực hành Stoicism không phải là việc ngồi xem TV. Nó đòi hỏi sự nỗ lực thực sự. Bạn phải hành động. Hầu hết các bài tập đều cần sự tự kỷ luật nếu bạn muốn thực hiện chúng.